được chào mừng quý vị và các bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Các bạn thân mến, sau một tuần thì chúng ta lại gặp nhau và cùng trò chuyện với lại 9 cô gái xinh đẹp, những người luôn luôn sẽ có rất là nhiều những câu chuyện thú vị về tình yêu. Hãy cùng chào đón họ. Ngày hôm nay thì chúng ta có thêm 2 gương mặt mới, đó chính là Hồ Bích Trâm là diễn viên cùng với lại người mẫu trẻ là Triệu Nhi. Xin chào hai bạn, không biết là hai bạn ngày hôm nay có đem đến đây một cái câu chuyện thú vị nào liên quan tới chuyện tình yêu của mình hay không? Chuyện tình yêu thì em khá là nhiều câu chuyện thú vị và nó gây cấn cái điều là sợ mọi người nghe xong mọi người sẽ bị hoảng loạn và choáng và có người có thể xỉu. Anh có cảm giác là anh chưa nghe câu chuyện của em nhưng mà nghe giọng ngày hôm nay của em thôi anh cảm thấy nó hơi lạ đúng không Trâm? Dạ không, giọng của em lúc nào nó cũng vậy đó anh, cái giọng trầm á, cái tông này là cái tông sang chảnh á anh. Tông sang chảnh. Dạ, đối với em là vậy đó. Rồi em hy vọng là cái tông sang chảnh này cũng sẽ có những câu chuyện sang chảnh không kém nhá. Rồi còn Nhi thì sao? Cô gái mới 18 tuổi, em đã yêu bao giờ chưa? Dạ cũng có nhưng mà không có kinh nghiệm nhiều. Không có kinh nghiệm nhiều đúng không? Chính bởi vì vậy mà em cần phải ngồi đây để có thêm kinh nghiệm, cũng như là kinh nghiệm đến từ các chị đúng không? Và bên đây chúng ta có 2 chàng trai, một gương mặt rất là quen thuộc đó chính là B-Max. Và theo như từ yêu cầu của tất cả các bạn thì ngày hôm nay Ngọc Trai đã trở lại. Xin chào Ngọc Trai. Hello, cả nhà có khỏe không? Con tim bé bỏng yêu cả nhà. Anh trai không thích anh đó. Hôm nay nó hơi lạ so với bữa trước ha. Có nắng nữa anh đeo bao tay chưa vậy? Kệ anh đi em ơi, phong cách riêng của anh là gì? Rồi Ngọc Trai đã trở lại thì chắc chắn là không khí của chúng ta sẽ càng thêm hấp dẫn hơn. Và ngay bây giờ chúng ta hãy cùng nhau gặp gỡ một anh chàng sói ca của ngày hôm nay, đó chính là ca sĩ Thiên Vương. Ủa gì kỳ vậy? Sao anh Thiên Vương? Không giới thiệu luôn anh. Xin chào mọi người, tôi là Sói Ca. Tên gì? Tên gì? Thiên Vương. Trong nhóm gì? Trong nhóm MTV. Một thành viên vậy thôi. Rồi ngày hôm nay có Thiên Vương ở đây, có Ngọc Trai ở đây, có B-Max cũng như 9 cô gái xinh đẹp ở đây, thì chúng ta hãy cùng xem là họ sẽ đem đến điều gì thú vị cho chúng ta nhé. Và ngày hôm nay chủ đề của chúng ta đó chính là Khi anh đưa mắt nhìn em qua tấm gương, ta đã gặp nhau bối rối thật lâu. Vô hát mày. Đêm nay dường như những ánh mắt muốn đi kiếm tìm nhau. Anh muốn nói với em những điều thật lớn lao, sẽ luôn ở đây nơi tim anh tình yêu bất tận. Phút giây vì biết em yêu anh. Lên không nổi mấy đứa ơi. Sao có cho Ngọc Trai à? Các bạn và anh Ngọc Trai cũng đã nói với chúng ta biết ngày hôm nay chủ đề đó chính là những câu chuyện dở khóc dở cười khi mà nhận được bức thư tình đầu tiên. Oh wow. Rồi. Wow. Oh wow. Chắc chắn rồi, ai trong chúng ta cũng từng được nhận một bức thư tình đúng không ạ? Và để xem ngày hôm nay các cô gái đã nhận được một bức thư tình như thế nào. Rồi, bức thư đầu tiên xin mời. Thích được nhận thư nhưng không thích người viết thư. Ai chà chà chà. Nhìn mắt Thiên Dương. Sao vậy? Không hiểu gì hết thì xảy ra luôn. Anh đang bị gì vậy anh Thiên Dương? Bối rối về chủ đề đúng không? Em cũng vậy đó. Em nói mọi người nghe đáng lẽ mình phải ghi là thích được nhận thư nhưng không thích trả lời thư thì đúng hơn là không thích người viết thư đúng không? Đây là câu chuyện của em và em xin kể như sau. Là năm em học lớp 7 thì trong giờ ra chơi thì có mới lớp 7 yêu rồi. Lớp 7 là nhận thư tình đầu tiên chứ ai nói yêu đâu. Cái đó là tình yêu chớm nở. Dạ, nói chớm nở thì em bụp tắt liền. Nhỏ này ác dễ sợ hả? Bụp tắt liền. Thì đây, lúc đó giờ ra chơi, cái có bạn nữ kia chạy tới đưa em kêu là nè. Ôi, bạn nữ đưa thư hả? Tên nha, của thằng C. Lúc đó em hơi chảnh chút xíu là tại em được học lớp chọn. Mà lúc đó cũng hơi xinh, lúc đó thì chiều cao tụi nó chưa vượt trội hơn em đâu nên em cũng bằng mọi người. Nên là nhìn em cũng nói chung là tạm được. Thì đó, cũng chảnh lắm. Cũng dở ra độc.
không thèm trả lời. Xong rồi nói ủa sao mày không trả lời nó, Trù nghĩ sao vậy, trả lời làm gì, lo học đi mày ơi. Nhưng mà thật ra lúc đó là vui lắm, nhiều đứa nhìn thấy mà vui, kiểu trời sướng hãnh diện quá, có đứa thích tao, có đứa thích tao. Nhưng mà sau đó thì em không trả lời luôn, mà em cũng không thích bạn đó, chứ mà bạn khác thì có khi trả lời. Xong sau đó gặp lại bạn đó thì em cũng hơi ngại ngại, tại mình không trả lời. Rồi em còn nghe đồn là có bạn còn nói lại với bạn đó, nói là trời nó giục Thư mày vô sọt rác rồi. Nhưng mà em không làm cái điều đó, nhưng mà em nghĩ là bạn đó có ác cảm với em. Chứ em lá thư đó em để ở đâu? Em không nhớ em để ở đâu. Thấy chưa, bạn kia nói nhưng đúng mà bộ. em không phải là người giục vô. Phải nói gì nè, ê mày, con nó nha, mày đưa thư cho nó bỏ hộp bàn rồi đứa khác lấy từ hộp bàn giục vô sọt rác, nó phải nói y chang vậy thì em chấp nhận đây. Nó nói nó sọt rác rồi em là vu khống nát cái tim con người ta rồi. Không hề, thời đó nó thích nó viết thôi, yêu đương gì anh ơi. Trời ơi, em biết hết á. Quá vậy Linh. Không á. Em nghe cái bài mà có chàng trai viết lên cây của Phan Mạnh Quỳnh đi. Cái tình yêu nó dai dẳng từ hồi còn bé xíu. Gì hả vậy con? Giờ con thích mình không bạn? Nhớ viết thư cho mình nha. Xin lỗi, mình đã có 2 con rồi, 1 vợ rồi. Miễn đi bạn. Hết vé, hết vé. Nhưng mà bây giờ hỏi thiệt là các cô gái là có ai ngày xưa thích nhận thư mà cái sở thích đó kéo dài tới tận bây giờ không? Bây giờ vẫn thích mà. Bây giờ ai còn thích nhận thư? 1, 2, 3, 4, 5. Còn những cô gái kia thì sao không thích nhận thư nữa hả Kim Nhã? Nhã thích nhận những cái postcard hơn là thư. Rồi viết một vài dòng ngắn thôi. Tại Nhã không thích đọc nhiều á. Một vài dòng ngắn thôi Nhã rất là thích. Không. Dạ, em á hả? Đừng nói về cái việc nhận thư nữa, tại hồi nhỏ em cũng đã từng nhận thư rồi, ba em đọc được quýnh quá trời luôn. Em nghĩ là sao vậy? Dạ Sao? Đúng rồi, ngày xưa lúc mà nhận thư lúc đó học lớp 7, lớp 8 thôi, là có một ông anh học trên lớp là học lớp 9, hai đứa cũng có thích nhau, có viết thư mà viết cái kiểu là viết tắt á, bằng số á, ví dụ số 2 là chữ A, rồi chữ H là số 7 với lại số 6 là thành chữ H. Hiểu không? Mình nó có những cái viết tắt như vậy. Chữ Y là số 1, 2 chữ Y là chữ N nè. Đúng rồi, một gạch 2 là Y. Rồi ok. Số 9 là G. Mà cuối cùng thầy toán giải ra được. Đến bây giờ thiệt, thầy toán giải ra được nguyên một bài luôn, là có thể là ngày xưa thầy cũng từng viết như vậy với lại người yêu của thầy, cho nên là đọc hiểu hết. Xong thầy đưa cái tờ giấy đó mà thầy toán là chú của ba, là người thân trong gia đình thôi, cho nên về đưa cho ba. Cái này mới hay nè, cái ý này nó mới hay. Đánh ê mông luôn. Anh biết cảm giác ê mông không? Ê lắm. Thôi nhưng mà đó là những cái câu chuyện thú vị mà đúng không? Ai mà chả thích nhận thư, và Bông nghĩ là ai cũng từng viết thư một lần, kiểu gì mà là bằng bất kỳ cái ngôn ngữ gì đó. Rồi câu chuyện thứ hai. Tấm thiệp đặc biệt từ cậu bạn bị mình ăn hiếp. Cái này là bị quánh biết bị ghiền nè. Đâu ai đâu, câu chuyện của ai? Trời ơi Phương, anh không ngờ em luôn á Phương. Em ăn hiếp người ta vậy hả? Rồi. Không phải, tại ăn hiếp là còn nhẹ đó. Hồi nãy Linh nói là Linh nhận được lá thư tỏ tình lớp 7 hả? Dạ. Cái năm này là em học lớp 4. Trời đất ơi. Ê, vậy là tôi biết được á là cái thằng đó nó phải bị quýnh cỡ nào đó anh. Thật. Nắm đầu lên gối thì bị bình thường. Sao em hay vậy? Em nghĩ là chắc là nó phải ấn tượng lắm thì chị mới nhớ tới bây giờ. Đúng rồi, là tại vì ngày xưa là chị hay được phân công làm lớp phó, lớp trưởng kiểu như vậy á. Thì cái hay có cái việc mà ghi tên lên bảng, thì mình ghi tên nó lên bảng rồi mà chị thấy nó vẫn ngồi nói chuyện. Cái chị tức quá, bây giờ chị hỏi có nín không? Vẫn nói, lột giày ra chị có cái bóp. Trời ơi. Ác dễ sợ. Quýnh vô đâu? Quýnh vô mặt. Dạ quýnh vô đầu. Trời ơi. Phụ huynh có coi rồi lúc đó thì mình cũng thấy là mình hơi bị hớ. Nó có đội mũ nhưng mà rồi cái lúc đầu cái lễ gì của lớp á, thì bạn đó là học cũng giỏi, nói chung là nhà cũng khá, thì tặng thiệp cho tất cả các bạn nữ trong lớp. Nhưng mà các bạn nữ khác thiệp á là thiệp bình thường, riêng thiệp của em là thiệp nhạc rồi có kim tuyến. Xong rồi cái thấy cũng lạ ủa sao kỳ vậy ta. Thì ngày hôm sau nữa bạn tặng cho em một cái khung hình trái tim màu xanh, và ghi trong đó là em còn nhớ là Hiếu thích Phương. Em còn đánh bạn đó nữa không? Em vẫn quánh bình thường anh, tại vì em đâu có bạn đâu. Tại vì anh nghĩ á, cái này gọi là ảnh hưởng đầu óc á, hiểu không? Em quýnh cái đầu người ta. Không ảnh hưởng gì, em học trong lớp hạng nhất là bạn hạng nhì đó. Tại vì thật ra là em hồi đó em không có hiểu những cái chuyện như vậy. Em biết là trong lớp cũng có người này thích người kia, nhưng mà em không có một cái cảm xúc gì hay là như thế nào cả. Nói chung là tình thương mà phải chấp nhận thương đau thôi, chứ biết làm sao bây giờ đúng không? Anh cho Nhã hỏi trước khi mà qua câu chuyện tiếp theo, Nhã muốn hỏi mấy bạn nam, tại vì vô tình em nghe chuyện của chị Phương thì em nhớ tới một chuyện của em, là em thắc mắc là có phải mấy bạn nam á thích mấy đứa con gái mà nó cá tính một chút xíu hay nó hung dữ một chút không?
Tùy em ơi. Phải không? Tùy, mỗi người là mỗi khác. Tại vì hồi đó em đi học á là kiểu như em ngồi trong lớp thì cũng có một bạn nam, bạn này là Lưu Bang. Tức là nó hung dữ lắm, nó là đại ca của lớp luôn. Tự nhiên bạn đó gây sự với Nhã, kiểu là Nhã học bài á mà cứ giật vở mà Nhã rất ghét. Nhã kêu là đừng giật nha, kéo ra thêm lần nữa Nhã kêu đừng có giật nha, mà Nhã có nguyên tắc 3 lần. Nói tới lần thứ 3 là Nhã không nói gì hết, Nhã đứng dậy Nhã tát một tát thôi. Nhã tát mà Nhã tức là không phản ứng luôn, tức là em không phản ứng, em chỉ kéo vở lại. Tới lần thứ 3 thôi là tự đứng dậy tát cho mặt bạn đó, mà tát rất mạnh, tức là bạn đang đứng bên cạnh nhà bạn văng ra khỏi bàn luôn á. Và tay em là run bập vậy nè. Mà đây là thiệt hả? Nhã từ chối 3 lần coi Đây cảm giác như thế nào. Tát vô cái chơi tát nữa Lúc đó như thế nào? Bây giờ Cảm giác bảo được tán rồi bên điện thoại. Bây giờ em phải chắc chắn một điều đó là Nhã đang không phải vì là muốn tát em cho nên muốn xuống đây, mà là phải diễn lại đúng cái cảm giác đó. Đúng. Tại cảm giác đó kìa. Hiểu không? Cảm giác gì? Cảm giác gì? Bây giờ cảm Thì đó thì là bị làm phiền đó. Bị làm phiền á đúng không? Ở đó người ta chỉ giật vở người Giật tóc đi. Bây giờ có cái gì giật? Chị Nhã, em nói chị nghe nè, chị là cái người kể về cái câu chuyện này, chị phải đứng ở ngoài để chị nhìn cái người mà ở trong cuộc em. Đúng rồi, em diễn. Trời ơi. Xong rồi. Để tập thể dục thể thao. Đúng rồi, cái câu chuyện này là xảy ra ở trong lớp nè, đó đang ngồi tập trung nè, cái xong bạn này tới làm quen nè, khèo khèo nè. Vào một ngày đẹp trời, đang học bài trong lớp, có một bạn nam tới gần làm phiền nè. Dễ thương nhỉ. Không có giỡn nha, người ta đang học bài nha. Đâu đó là sao? Rồi, sai rồi em, hồi đó là chị không làm. Trời ơi. Trời ơi. Nói giùm tôi bên đây không. Hồi đó chị không thấy như vậy đâu em, hồi đó là chị quay lại chị Phút test one more. chị không nói với em đâu. Được rồi, không sao đâu, phút test one more. Ok, dặm lại make up cho mấy bạn ơi, dặm lại make up. Chị Nhã nói em là làm lại. Chị chỉ em Đạo rồi. diễn sao đạo diễn? Làm lại đúng không? Đúng không? Làm lại đi ơi. Em biết rồi. Làm lại. Chị ơi. Rồi chuẩn bị nha. Đi vô nè, camera rolling. Rolling. 2, 3, diễn. Vô. Rồi quên mó nè, không thoại nhiều nha em, thoại đơn giản thôi. Nói lớn ở đây không nghe gì hết. Vô thoại. Ê. Dễ thương vậy? Ai cũng nói vậy hết trơn á, đang học bài biết hả? Học gì? Đi. Làm gì vậy? Đang học bài. Chưa đủ nha. Được không? Đi làm thiệt, đi Vimax. Cái này là ăn đạp luôn. Đúng chưa chị? Con nhẹ đúng không? Con nhẹ đúng không? Đúng trong đây. Con nhẹ làm lại. Làm lại kìa. Bây giờ ra nè, bây giờ ra đi. Để chị thị phạm, Ok, mình đi ra đi, mình ra tao diễn với Nhã cho. Chị thị phạm. Sao nè? Rồi tôi thị phạm với Nhã cho nè, vô nè. Hai đứa mình thị phạm. Lần đầu làm sao nè? Cứ muốn làm sao làm. 2, 3, action. Muốn làm sao làm mà. Action. Không giỡn nha. Gì cũng giỡn, khó vậy. 2 lần. Không có giỡn. Mặt bắt đầu quạo. Và 3 lần. Trời ơi, công nhận thật sự. Đàn ông phụ nữ. Hồi tôi ước gì á, tôi làm được điều đó luôn á thiệt á. Trời ơi, ghét tôi phải không? Em cảm giác là bây giờ em thích ngồi đây rồi để em được tát. Anh Bi, mặc dù anh chịu tát 2 cái nhưng hình ảnh của anh rất đẹp, nhưng hình ảnh anh bảo tệ lắm. Không có thằng đàn ông nào mà thấy bạn mình đi tát 2 lần mà làm y chang em trơn á. Có phải làm cái điều đó khác. Ê, phải chi cái pha cuối mà nó làm thiệt ha. Nghe cái tiếng bốc cái là đã liền. Rồi cái đó tán là tán thật. Thì đúng mà tôi cần cái đó mà. Nhưng đây cũng là một câu chuyện nè. Có bao giờ là các bạn làm quá mà người ta đang thích các bạn, người ta quay qua ghét các bạn luôn không? Ê, nhưng mà cái hồi đó là Nhã tát rất mạnh nha, là Nhã tát là bạn bay ra khỏi bàn luôn. Tát mà bị văng ra khỏi bàn luôn á. Tôi hiểu là đừng vi phạm lại. Và Nhã ngồi xuống là Nhã viết bài tiếp, mà ngày hôm sau là Nhã nhận được nguyên một cái học bàn đầy hoa hồng. Nguyên một cái học bàn đầy hoa hồng luôn. Và Nhã không thể đẩy cái cặp của Nhã vô được. Khi mà Nhã cố gắng, không hiểu tại sao Nhã cúi xuống Nhã với một cái học bàn hoa hồng không luôn. Tại vì trong lớp là bạn đó là giống như đại ca của lớp, không ai dám làm gì hết, cho nên khi Nhã vô là nguyên cái học bàn hoa hồng hết luôn. Kiểu giống như là một đại ca đang rất là sừng sổ trong lớp,
rồi lại thích con nhỏ này, mà con nhỏ này tự nhiên nó phản ứng rất là mạnh, tự nhiên gây ấn tượng. Nói chung là mới qua 2 bức thư đầu tiên tôi có cảm giác rằng là vẫn chưa có thấy một cái gì nó lãng mạn ở đây cả. Nói chung là mà càng ngày anh thấy càng ngày càng nặng rồi đó. Để coi câu chuyện thứ 3, bức thư thứ 3 như thế nào nha. Trong bụng bạn đang nghĩ gì đấy, còn trong đầu mình luôn có bạn. PS trái tim. Cái là cái nội dung bức thư đúng không? Rồi, này câu chuyện của ai? Mà nghi mấy cái vụ trong bụng này là của ai đây nè? Trong bụng. Bức xong. Dạ là câu chuyện này là hồi đó là năm lớp 10. Lúc đó em dễ thương bà cố luôn. Mà nó ngây thơ, mà nó là kiểu là tự nhiên mình đang từ cấp 2, cái mình bước vô trường mà lần đầu tiên đi học một mình, tại vì lớp 10 rồi, mẹ dắt vô kỳ chết được. Cái đi vô nhìn ai cũng lạ lẫm hết. Xong rồi ai cũng nhìn em hết. Tại vì thứ nhất á là đó dễ thương lắm, không biết gì hết trơn á. Mình bỏ qua cái chuyện dễ thương đi em. Cái thứ hai là do mẹ em á được một cái là rất là siêng năng trong cái việc mà tạo hình cho em đến trường. Là mỗi ngày là một kiểu tóc luôn, có khi là na tra, có khi là thắt bính, có khi làm tùm lum trên đầu em vẫn để cho làm. Tại vì em thích đẹp, em thích dễ thương. Cái xong rồi đến trường thì đi học bình thường, cái bỗng nhiên một ngày lúc mà tới giờ học văn á thì lấy sách vở ra thì thấy một tờ giấy ghi là gửi Trâm, mình là S, không nói tên nha. Mình để ý bạn lâu lắm rồi, tại vì vào những buổi thứ hai chào cờ bạn hay đi trễ nên mình rất dễ phát hiện ra bạn. Hôm nay mình viết bức thư này để mình muốn nói là không biết trong bụng bạn nghĩ gì, nhưng trong đầu với trong mắt mình bạn rất dễ thương. Đây là cái đó là em thêm vô đúng không? Không, nó khen thiệt á. Em thấy là đó dễ thương thiệt mà. Đang dễ thương nhất lớp mà, thầy cô khen luôn mà anh Bảo. Ok anh tin em. Dễ thương thiệt á. Cái xong rồi nó mới nói vậy, rồi xong rồi em cứ tay chung hết hồn luôn, mà không có dám nói cho mấy bạn, sợ mấy bạn chọc. Xong rồi em có một con nhỏ bạn thân chạy vô nói là ê thằng S nó rủ đi ăn sáng kìa, nó rủ đi ăn sáng rồi xuống đi, nó đang đợi dưới kìa, ngay chỗ cô hủ tiếu nha. Cái em hết hồn luôn đó. Thôi tự nhiên có quen gì đâu, tự nhiên không thích, tự nhiên đi ăn sáng gì trời. Em sợ nó thôi không đi đâu. Mà bạn đó là ai vậy? Sau đó giờ Trâm không biết, mà sao bạn nó biết Trâm vậy? Cái này hay lắm nè, là kiểu là giờ muốn biết không? Muốn biết không? Đi theo tao xuống căng tin. Cái xong rồi em nói là thôi xuống căng tin lỡ bắt tao ngồi ăn hủ tiếu nó là sao? Xong rồi em nói trời mày khùng quá, mày đi mày không lại thôi, tao xuống tao chỉ cho. Sau hai đứa nhìn nó từ nhà xuống, nó dắt em đó, thằng đen mà đầu đinh ngồi đó kìa. Coi xong sửng sốt luôn. Em không tin là bạn đó luôn, tại em không biết là bạn đó thích em luôn á, mà em cũng không hề biết bạn đó luôn. Mà em thì đâu có thích bạn đó đâu, tại vì em á là thích một cái anh khác lớp trên rồi, nên là em không có trả lời thư bạn đó, mà cũng không vứt sạch rác, cũng xếp lại thì cũng để em cũng để xếp lại rồi, không biết là đâu mất tiêu, nhưng mà cũng cho thật khác thôi. Nói chung là thì nói chung là cảm thấy bạn nó cũng tội á, tại bạn nó cứ nhìn em hoài à. Riêng bản thân anh á, anh sẽ không có làm những điều lãng mạn này đâu, mà anh sẽ ban làm sao mà người ta ghét mình trước, để người ta ghim trong đầu, người ta nhớ mình trước. Thằng này khó ở, da đen, đầu đinh đó. Sau đó bắt đầu là mình lái vô từ từ cuối cùng ông này cũng đâu phải vậy đâu. Không, em nghĩ là nếu như mà những cái bạn mà làm cho mình ấn tượng xấu ngay ban đầu á nha, thì em sẽ ghét luôn. Em ghét luôn, nhưng mà em lại ghim trong đầu em ghét người đó, em hiểu không? Ghét, nhưng mà tất nhiên là nếu mà em đã ghét ai em sợ em né luôn, chứ không có như là anh mà nói là mình sẽ suy nghĩ lại, trời bạn này thay đổi rồi này kia. Không, người ta đàn ông có nhiều chiêu lắm em. Hèn gì anh Thiên Vương, nhưng mà phụ nữ nhiều chiêu hơn, rặn nhiều chiêu nên là rặn nhiều chiêu, rặn chiêu. Ôi trời ơi. Không, nhưng mà bây giờ muốn hỏi nè, các bạn trai ở đây có bao giờ khi tặng thư thì mình sẽ làm gì? Anh trai? Anh không có viết thư mà anh xếp hàng. Trời anh còn sến dữ nữa. Dễ thương mà. Thì đúng rồi, tại vì căn bản là mình thà không sến, nhưng mà đã sến là sến thì tới bến. Đúng rồi, dễ thương mà. Thà mình làm một lần từ chối thì thôi, nhưng mà thực sự là xếp ngàn con bị từ chối thiệt má. Là kiểu như á là các bạn có thử tưởng tượng này nè, tự nhiên một ngày đẹp trời nào đó, không ai bắt, không ai biểu gì hết á, cái ngồi xong cái thấy ê bây giờ mình nên làm một cái điều gì đó đặc biệt cho cô ấy đi, mình nên làm gì đây ta? Tự nhiên cái thằng bạn đang ngồi uống cà phê kế bên đó, xong cái đó rảnh xếp ngàn con hạt đi đường điều ước đó con. Tin thiệt luôn. Có nghĩa như là sau đó là đi về là mua mấy cái tờ giấy nhỏ nhỏ vậy nè, đủ thứ màu nhỏ nhỏ nè, xong cái ngồi xếp
là tôi nhớ là tôi xếp là từ 6 giờ tôi xếp tới 9 giờ tối được có 25 con hạt. Vậy là nhanh đó. Và không để cho người khác xếp giùm nha, ráng làm sao xếp đúng được. Thật sự là cũng không đúng rồi đâu, khoảng chừng như là 800 mấy chục con là chán lắm rồi, là mệt lắm rồi, không nổi nữa. Sau đó là mới gửi cho người ta, thì vừa gửi cho người ta xong cái là người ta vứt luôn. Đó, anh mà góp 1000 con là anh được rồi, anh 800 mấy anh bỏ. Không, tại vì nếu như mà là anh biết người ta từ chối anh vẫn sẽ làm. Tại vì là khi mà là anh đã quyết rồi, anh thà anh làm đi, người ta từ chối anh biết ok, cứ xem như đây là một cái để thỏa mãn một cái kỷ niệm, đúng không? Đúng rồi, một cái kỷ niệm thật là đẹp. Rồi mình hết mình vì cái đó rồi. Ai cũng phải học qua những cái đổ vỡ hết. Thà đổ vỡ nhẹ nhẹ vậy chứ vô những cái chuyện tình nào mà nó rắc rối đổ vỡ ghê hơn nữa là làng quạng của những chuyện không hay xảy ra, đúng không? Nói chung là cánh mày râu là khi mà viết thư thì phải chuẩn bị tinh thần trước, đúng không? Đúng rồi, là cứ xác định là 90% là bị từ chối đi. Rồi, còn Bimax thì sao? Bimax khi mà gửi thư thì như thế nào? Thì hồi đó là một lần Bimax viết gửi thư, nhưng mà là lúc đó học lớp 7, lại thích một chị ở lớp 9. Thật sự lúc đó mình không có kỹ năng về gửi thư, thì mình chỉ biết là mình viết ra vài dòng thôi và mình giấu tên, mình không cho biết. Nhưng mà mình cũng suy nghĩ cái cách làm sao để gửi cái lá thư đó cho người đó, thì cứ đi qua đi lại vào địa và xác định vị trí cái ban đó. Thì cái ngày mà mình quyết định gửi thư đó mình đi học sớm nhất, 7 giờ tập trung mà 5 giờ lên trường rồi. Thì bắt đầu lén lên thì mình đưa lá thư, thì xui ngay cái lúc đó là cái người mà trực nhật của cái lớp thì đó xuất hiện. Cho nên đi đâu đây, mình vô lớp ta mình biết là dạ em không em vô lộn lớp chị, em xin lỗi chị. Xong thì mình đi về. Nhưng mà khi mà chị đó, chị tên Như hay là gì đó, chị đọc được cái lá thư đó thì thời gian đó là còn viết log. Mình có follow log của chị thì chị chụp nguyên một cái lá thư đó gửi lên log luôn. Thì mình đọc xong cái mình tự nhiên mình tự đóng chấm hết luôn. Bữa đó là không bao giờ gửi thư nữa, sợ. Sao vậy? Là người ta cũng không có trả lời lại luôn. Không, đâu biết ai đâu anh, em giấu tên mà. Ý là anh lúc đó anh thấy quê hả hay sao mà anh lại thấy nó kỳ thấy nó ngộ lắm. Là quê đó. Chắc là quê đó, là không dám gửi nữa. Nói chung là cũng thường là len lén đưa thư chứ cũng chả có một cái trường hợp nào đưa trực diện, đúng không? Có đó. Tôi đang tính nói tới Kim Nhã. Không, tại vì nhờ nghe mọi người nói xong rồi nghe mấy bạn nam nói thì Nhã mới hiểu được tâm lý của mấy bạn nam mà lúc mà chịu khó viết thư đưa cho con gái tụi mình là như thế nào. Tại thường con trai là rất làm biếng, mà ngồi mà nắn nót mà viết như vậy thì là phải thích mình lắm mới làm như vậy. Nhưng mà Nhã thì lại bị cái là Nhã không biết sao mà hồi xưa là trộm vía là cứ được các bạn hot boy trong trường gửi thư thôi, tức là không nhận được nhiều thư, chỉ nhận được một bức thư thôi, nhưng mà là thư của hot boy của trường thôi. Nhưng mà hồi đó thì đi học thì vì nhiều lý do mà Nhã không có học một trường lâu, lúc nào cũng học cỡ 1-2 năm, 3 năm là nhiều nhất là Nhã chuyển trường. Là bị lưu ban. Bị lưu ban hay là bị đuổi hay là bị không có những lý do khác của gia đình, cho nên là thường sẽ không có học một trường lâu được. Cho nên là thường là lúc nào cũng nhận được một lá thư thôi mà của hot boy trường đó gửi thôi. Từ hồi lớp 1 là đã có rồi. Hồi đó là mấy bạn lớp 1 có hot boy luôn. Đúng rồi, hồi đó là có một bạn đẹp trai nhất trường, nhà giàu nhất trường luôn. Mỗi lần mà có sinh nhật đó, thường là gia đình giàu nhất là sẽ đãi bánh hết lớp luôn. Mà bạn đó thì hồi đó còn nhỏ cho nên là không có gửi thư, mà là thích mình thì là bạn đó, ví dụ như bạn đó mang nguyên một bịch kẹo lên đúng không, thì mấy bạn trong lớp là tặng mỗi người viên thôi, còn Nhã là đưa nguyên một bịch. Thì bạn thích Nhã cho nên là bạn làm như vậy. Thì còn sau này thì những cái bức thư khác Nhã nhận được đó, thì có một lần có một bạn là làm một cái thiệp rất là to bằng tay, xong rồi đưa cho Nhã. Lần đầu tiên Nhã thấy có một người mà đưa trực tiếp như vậy rồi đứng núp ngoài cửa lớp á, thì Nhã cầm cái tờ giấy đó lên, Nhã cười rất là nhiều, là bởi vì cái tờ giấy đó bạn viết chữ quá xấu luôn. Không, như nó là con trai sao viết chữ xấu quá vậy, mà đã là làm thiệp cho mình sao không chịu viết chữ đẹp hơn. Nhưng mà sau này thì có thể là do từ nhỏ tới lớn thì cứ nhận được thư tỏ tình hoài, xong rồi cười vào mặt người ta như thế, cho nên là bây giờ bị cười quở đó bạn. Tức là từ hết cấp 3 tới giờ là không có ai tỏ tình nữa hết trơn trời. Chắc là bởi vì hồi nhỏ mình không có trân trọng mấy cái bức thư đó, cho nên thế là lớn lên cái mình không có được ai tỏ tình. Những cái bức thư chúng ta nhận được là thường là rơi vào cái thời điểm học trò, đúng không? Lúc đó còn nhỏ rồi kiểu thích nhau sẽ viết với nhau một bức thư. Không biết Triệu Nhi thì sao, em có bao giờ nhận được một bức thư nào không? Làm em đau lòng quá anh. Sao vậy? 18 năm cuộc đời em chưa nhận được bức nào luôn. Là chưa bao giờ nhận được bức thư luôn? Hồi trước em có quen một anh mà kiểu anh nói anh không nói, không tỏ tình với anh. Cái xong rồi tới một ngày đó em chịu không nổi rồi, em mới hỏi anh, em kiểu vừa hỏi vừa năn nỉ anh. Kêu anh có thích em thiệt không? Cái anh nói sao em hỏi vậy? Cái kêu em không thấy anh tỏ tình gì với em vậy. Cái bắt đầu anh ngồi anh viết tin nhắn tỏ tình. Tới lúc đó em mới có được cái dòng tin nhắn đầu tiên tỏ tình đó anh.
Đó là năn nỉ luôn á. Nói chung là cũng may quá, đâu có tại vì cái thời của em nó cách xa từ anh á, cho nên bây giờ người ta dùng tin nhắn ấy nhiều hơn. Dạ, nó tin nhắn mà không phải thư nữa. Nhưng mà thôi vậy là cũng được. Cái này 18 phải không? Em gần 28 mà không ai biết cho em. Trời ơi. Khi mà em thích ai á là em sẽ đợi cái dịp đó là dịp Noel. Em làm cái thiệp, em làm rất là nhiều thiệp, làm gần 10 mấy cái thiệp. Có nghĩa là bạn bè bình thường em tặng thiệp bình thường. Đứa nào mà em thích là em làm ghê gớm. Cái người mà mình thích mình sẽ làm đặc biệt hơn. Rồi lại kim tuyến rồi cái thứ các thứ rất là ghê gớm. Rồi bây giờ mình tới câu chuyện tiếp theo nha. Nhờ mẹ bạn gái chuyển bức tâm thư nói về tương lai. Kinh khủng. Câu chuyện này là của Misa à. Em giống như Nhã là hồi năm cấp 1 cho đến lớp 9 đi học là năm nào cũng nhận được thư tỏ tình rất là nhiều. Và cứ mỗi lần đến những cái ngày lễ như 8 tháng 3 hay 14 tháng 2 là em có cái thói quen em ngồi chờ học bàn mình có bao nhiêu lá thư để em đọc. Em ngồi đọc xong tất cả em để trong cái hộp và em không trả lời bất kỳ ai hết mà cứ nhận được thư là em cứ lạnh lùng em đọc xong em gấp lại em về nhà em bỏ trong cái hộp riêng. Rồi em nghĩ là cho đến năm cấp 3 chắc em cũng giống như Nhã, cũng là bị quả báo hay sao á. Mãi từ năm lớp 10 cho đến cái năm đó là 25 tuổi không ai biết thư tỏ tình nữa, cho đến cái bạn người yêu thứ 3 thì lúc này là cãi nhau chia tay rồi. Và thì chia tay được đâu 2-3 ngày á thì bạn mới viết một cái lá thư dài 2 trang xong rồi kèm theo một hình vẽ đó, tại vì bạn này là họa sĩ. Thì lúc đó là mới nhận lại được một cái lá thư dài mà viết bằng tay. Để ý là ban đầu lá thư cũng nói về là 3 năm quen nhau như thế nào, đó là một phần mở bài. Sau đó là bạn đã nói về những cái cảm xúc mà trong những ngày qua, tại vì lúc đó tụi em gây lộn nhau rất là nhiều, thân bài tháng 2 tháng trời gây lộn liên tục. Thì bắt đầu nói về những cái suy nghĩ là những cái mà bạn buồn hơn khi mà mỗi lần mình gây lộn nhau như thế nào. Xong rồi là mới nói đến rằng là thấy cái vấn đề của tụi mình là nằm ở cái chỗ này, thì bây giờ đưa ra một cách giải quyết. Mình muốn rằng là tụi mình là sau này dụ như là mình sẽ làm việc ở đây kia, xong rồi gia đình cũng có một cái công việc ở nước ngoài, rồi hai đứa nếu mà Misa sắp xếp được công việc thì có thể đi cùng với nhau ra nước ngoài làm việc đó cùng với gia đình của nhà bạn ấy. Và rất là nhiều những cái điều mà hứa hẹn trong đó. Mình đọc mình nghe cũng mát lòng lắm, nhưng mà nó lại cho mình cái cảm giác tội lỗi nhiều hơn. Tại vì lúc đó là coi như là không còn cảm thấy phù hợp. Đúng rồi, lúc mà mình cảm thấy không còn phù hợp và cũng không còn quá nhiều tình cảm nữa. Và những cái điều nói trong lá thư đó em cũng thấy là nó nghe thì nó rất là thực tế, nhưng mà mình nghĩ về tương lai mình thấy là nó rất là khó thực hiện. Chi thì sao? Bạn thân của tôi bao nhiêu bức thư trong đời rồi? Nhiều nha. Nhiều hả? Thế có bức thư nào mà làm mình cảm động nhất không? Ấn tượng nhất? Như vậy bức thư đầu tiên đi. Không, tại vì Chi nhận những cái bức thư đó thường là hồi còn đi học. Mà hồi còn đi học đâu biết cảm động là gì đâu. Nên là thiệt hồi còn đi học đâu có biết là như thế nào là hay, như thế nào là dở. Thì Chi nhớ hoài là cái năm đó là năm học lớp 9. Và sau đó lớp 5 cũng có, lớp 9 cũng có, và đến lớp 12 cũng có. Tại vì đó là cái thời điểm chuyển khối. Thì sau cái buổi đó là sẽ không gặp nhau nữa, nên sẽ là một cái cơ hội để mấy bạn nam gửi thư. Thì bạn nam lớp 5 á thì kiểu giống như là nhờ cái bạn thân của bạn đó tới, tại vì lúc đó Chi là lớp trưởng. Thì khi mà Chi là lớp trưởng thì Chi hay có một cái công việc là Chi hay đưa giấy cho cô giáo của Chi cho những cái lớp khác. Nên là kiểu ngày xưa Chi cột tóc đuôi gà, xong Chi cứ chạy tung tăng, Chi lắc gì nè, nên kiểu như là mình có một cái ấn tượng nhất định á. Xong rồi bạn đó cũng là lớp trưởng luôn, thì bạn đó mới nhờ người bạn thân nói với Chi là ê cuối giờ Chi ra chỗ căng tin chút xíu nha, để mà có chuyện gì đó. Thì Chi đi ra, Chi cũng tỉnh bơ, Chi không biết gì hết. Nhưng mà sau đó tới thì biết gặp cái bạn lớp trưởng nó. Mà bạn lớp trưởng nó cũng đẹp trai, cũng nói chung là trong mắt Chi cũng rất là thích. Nhưng mà kiểu như là rung xong rồi đứng mà hai tay mà xoắn vậy nè, mà kiểu căng thẳng lắm kìa. Đúng cái kiểu như anh Vương đang làm luôn, căng thẳng lắm kìa. Mà nói chung là xấu lắm, đừng làm gì hết thì đẹp. Nhưng mà tự nhiên cái lúc đó khúm núm xấu dã man, mặt em nó đang lặn đúng không? Xong rồi đó kiểu như anh nói bây giờ em nhớ lại em mắc cười ghê. Nhưng mà kiểu như là mặt Chi căng thẳng quá, mặt Chi nghiêm túc quá, Chi đâu kiểu là biết nhận thư đâu. Thế là tới đó dúi vào tay Chi, xong kiểu chắc là cũng nghĩ là sẽ làm một cái gì đó lãng mạn. Nhưng mà thấy Chi mặt hung dữ quá hay sao á, mà dúi vô tay Chi một cái xong lại chạy mất mùa lệ thủy, mất tiêu luôn. Bức thư rất là dễ thương. Bức thư là viết trong một cái giấy học trò, bỏ trong một cái thiệp màu hồng như thế này. Thì cái nội dung là mong sẽ gặp lại bạn vào cuối năm lớp 5. Rất là dễ thương. Tỉnh rồi. Không biết là ngày hôm nay khách mời anh Thiên Vương có bao giờ là viết một cái bức thư gì đó đặc biệt chưa anh Vương? Anh ít khi viết lắm, mà anh đi theo người ta về nhà thôi. Anh đi theo người ta về nhà làm gì?
Đó, có nghĩa là người ta đi trước đạp xe đạp, mình đi sau khoảng cỡ 200 mét. Thế người ta về tới nhà là mình đi ngang qua, mình nhìn vô xong mình đi về. Thế thôi. Ê, lãng mạn chứ bộ, kiểu như là một vệ sĩ. Không phải là theo đuôi là sai rồi, mà giống như là một vệ sĩ vậy đó. Nhưng mà là cô gái chắc chắn nghĩ là con thằng biến thái đang theo đuôi mình. Không, học cùng lớp mà. Nhưng mà lúc đó nhìn thấy thôi là đã rồi anh hả? Đúng rồi. Hoặc là vô tình là bạn đó để quên một cái nón. Cái nón anh còn nhớ là cái nón bằng len. Anh cầm mà cảm giác như là có cái mùi thơm của cô gái đó. Siêu biến thái. Mình cầm mình cảm nhận là giống như là có một sự ấm áp gì đó. Rồi bẵng phải 3 ngày sau mình mới trả lại. Anh biến thái quá luôn. Ghê quá các bạn nữ, nếu mà các bạn nữ thấy một đàn ông thì các bạn nữ có tránh xa không? Anh kiểu anh ngửi hết mùi anh. Thì sao? Bây giờ quay trở lại câu chuyện của nhưng cái đó là từ năm lớp 8 của anh. Và cho tới lớp 12, vô tới đại học năm nhất thì bắt đầu là anh chính thức quen cô gái đó. Đến cô đó luôn. Là theo đuổi người ta 4 năm vậy là quen được. Ghê quá. Rồi thực ra thì ngày hôm nay một lần nữa thấy rằng là có rất là nhiều cách đưa thư khác nhau, cũng có rất là nhiều cái câu chuyện được gửi thư dành cho cái đối tượng mình thích như thế nào, nó cũng rất là thú vị. Thì Bảo nghĩ như thế này, không có quan trọng là chúng ta tặng cách nào, quan trọng là chúng ta cứ chân thành, tại vì đó là xuất phát từ cảm xúc thật của chính mình. Và bên cạnh đó là các bạn nam, một lần nữa các bạn nam chúng ta hãy chuẩn bị sẵn tinh thần là nếu như có bị từ chối thì cũng không sao cả, bởi vì dù gì thì các bạn nữ họ cũng đã tiếp nhận rồi và mình cũng đã cố gắng hết sức rồi. Nhớ hãy sống thật là trọn vẹn của tình cảm của mình, vậy là được. Xin cảm ơn khách mời Thiên Vương rất nhiều, cảm ơn các chàng trai và cô gái của chúng ta. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình và hẹn gặp lại các bạn một khung giờ quen thuộc vào lúc 22h30 Chủ nhật tuần sau trên kênh HTV7. Các bạn cũng có thể xem lại chương trình thông qua kênh YouTube của chúng tôi là MCV Media cũng như là cổng thông tin Love TV. Cảm ơn các bạn, xin chào và hẹn gặp lại.